Ăn mừng 19 ngày kênh đạt 43k follow, mình mukbang 2 con tôm hùm mua ở hải sản nhà Thảo nha. Mì tôm là xưa rồi, hôm nay mình ăn cháo tôm nha anh em. Wow. Vào vấn đề chính thôi anh em ơi. Wow, tôm khá là bự nha anh em. Rau chân đầy đủ luôn nha. Wow. Trời ơi nó chắc.